Video tiếp theo ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn và giới thiệu cho các bạn những bạn nào đang dùng Zalo ở trên điện thoại, đặc biệt những bạn nào mới dùng ứng dụng Zalo hoặc là các bạn dùng lâu rồi, các bạn cũng có thể tham khảo. Đó là mình sẽ tổng hợp những cái mẹo cực kỳ hay và hữu ích trong quá trình các bạn sử dụng Zalo. Các bạn quan tâm, các bạn cùng tham khảo trong video ngắn này của mình nhé. Cái mẹo hay đầu tiên mà mình muốn giới thiệu đến cho các bạn cũng là cái tính năng đầu tiên, đó là cái tính năng tắt cái trạng thái hiển thị đã xem tin nhắn ở trên Zalo. Mình lấy ví dụ khi mà các bạn nhận được một cái tin nhắn của bạn bè đó, thì các bạn đã xem rồi, nhưng mà các bạn lại bận một việc gì đó, các bạn chưa trả lời ngay được, thì bạn kia nghĩ rằng cái người gửi ấy, nghĩ rằng là các bạn đã xem tin nhắn rồi, đọc tin nhắn rồi mà các bạn lại không trả lời. Đấy thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tắt cái tính năng đó đi nhé. Thì tại giao diện của Zalo này, các bạn sẽ vào cho mình một cái phần là biểu tượng cá nhân này. Đấy, sau đó thì các bạn chọn cho mình cái phần là bánh răng cài đặt ở trên góc tay phải trên cùng. Và các bạn sẽ thấy rằng nó sẽ xuất hiện cái mục là cài đặt. Các bạn chọn cho mình mục là quyền riêng tư này. Đấy. Thì ngay bên dưới phần tin nhắn và cuộc gọi, đây các bạn để ý nhé, nó có cái phần là đã xem, các bạn đang bật như thế này nhé. Đấy. Thì các bạn sẽ đọc cái phần chú thích ở phía dưới này. Khi tắt, bạn không thấy khi bạn bè đã đọc tin nhắn, bạn bè cũng không xem được trạng thái đã đọc tin nhắn của bạn. Đấy thì các bạn hãy tắt cái phần này đi cho mình. Đấy là cái tính năng đầu tiên. Cái tính năng thứ hai, tính năng tiếp theo mà mình muốn giới thiệu đến cho các bạn, đó là các bạn có thể bật cái chế độ tối cho Zalo. Cái tính năng này ấy, thì khi mà các bạn bật lên ấy, đặc biệt những bạn nào mà hay dùng Zalo trên điện thoại vào buổi tối, thì nó sẽ giúp cho các bạn sẽ nhìn nó dễ và nó thứ hai là tiết kiệm pin. Đấy, thứ ba là giúp cho các bạn cái mắt của các bạn nó dễ và bảo vệ mắt của các bạn. Các bạn sẽ vào cho mình mục vẫn ở trong mục cá nhân này nhé. Sau đó thì các bạn sẽ vào mục bánh răng cài đặt này. Và trong cái phần này các bạn sẽ chọn xuống mục giao diện và ngôn ngữ. Đấy, các bạn chọn vào. Ở đây thì mặc định sẽ là giao diện sáng, thì các bạn sẽ chuyển sang phần giao diện tối này. Đấy, ngay lập tức Zalo sẽ chuyển sang cái giao diện tối. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái tính năng, đó là các bạn có thể phóng to, thu nhỏ cái phần nội dung tin nhắn khi mà các bạn gửi cho người thân bạn bè. Trước tiên thì các bạn hãy chọn cho mình một cái bạn bè bất kỳ ở trên một cuộc trò chuyện nhé. Đây, rồi khi mà các bạn nhắn tin này, ví dụ như mình sẽ nhắn tin một đoạn văn bản như sau. Đấy, khi các bạn soạn tin nhắn như thế này thì các bạn sẽ để ý ở trên cái phần là mũi tên gửi đi nhé. Đây, cái phần mũi tên gửi đi màu xanh này, thì các bạn sẽ bình thường các bạn như này nhé, các bạn chọn như này sẽ là gửi đi. Nếu các bạn gửi đi như thế thì nó sẽ là bình thường thôi, chữ nó bình thường. Thì bây giờ khi mà các bạn soạn văn bản xong thì các bạn sẽ không nhấn gửi đi nữa, mà các bạn sẽ nhấn giữ cho mình vào cái phím mũi tên gửi đi nhé. Đây này, các bạn sẽ nhấn vào. Đấy, các bạn sẽ thấy rằng nó sẽ xuất hiện dấu cộng và dấu trừ, các bạn sẽ tăng lên. Đấy, đây này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đấy, các bạn di chuyển lên dấu cộng thì chữ nó sẽ to, và dấu trừ càng xuống dấu trừ thì nó sẽ nhỏ. Đây ví dụ mình sẽ gửi một cái chữ to này. Đấy, chữ rất là to nhé. Thì cái này thì sẽ là làm cho cái tin nhắn của các bạn nó nổi bật. Đấy. Và bây giờ các bạn muốn chữ nhỏ nhé. Đấy, các bạn muốn chữ nhỏ thì các bạn cũng nhấn vào thôi, nhấn giữ vào, các bạn kéo xuống. Đấy, thì chữ nó sẽ rất là nhỏ đây, ở phía dưới này chữ rất là nhỏ. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể thay đổi các cái kiểu chữ. Đấy, như mình thực hiện cho các bạn xem nhé. Đây, các bạn chọn vào này. Sau đó thì các bạn sẽ đây, các bạn xóa đi trước. Đây, các bạn sẽ chọn vào cái dấu 3 chấm ở đây này, 3 chấm này. Đấy, thì ở đây nó sẽ có các cái phần ví dụ như là kiểu chữ này, phông chữ này. Đây, các bạn chọn vào kiểu chữ nhé. Đó, đây này, chữ vàng này. Đấy, rất nhiều các kiểu chữ. Đấy, mình ví dụ như mình sẽ chọn một cái chữ nào nó nổi bật một chút nhé. Đây, ví dụ như chữ này đi, mẫu chữ này đi. Đấy, mình nhắn nhé. Ok, các bạn chọn vào này. Đó, thì các bạn sẽ thấy rằng cái phần nội dung chữ nó sẽ được có màu, và cái phông chữ nó sẽ khác nhé. Các bạn muốn thay đổi cái phông khác thì các bạn cũng thực hiện giống vậy thôi. Đấy. Ok. Đấy. Tiếp tục này. Đấy. Và để trở về như cái phông chữ mặc định ban đầu thì các bạn cũng thực hiện vào mục 3 chấm này.
các bạn chọn là một kiểu chữ, sau đó thì các bạn sẽ chọn vào cái biểu tượng chữ đầu tiên này. Đấy. Và bây giờ cái phần chữ nó đã về mặc định như ban đầu rồi các bạn nhé. Đó. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng và bật cái tính năng mini chat. Đó. Thì các bạn sẽ hiểu cái tính năng mini chat đơn giản là khi mà các bạn sử dụng ở ngoài màn hình, các bạn không truy cập vào trong ứng dụng Zalo, các bạn truy cập vào ngoài màn hình này. Đấy. Ví dụ như các bạn lướt Facebook, hoặc là các bạn đọc tin tức, đọc báo, hoặc là xem video ở ngoài màn hình, hoặc là làm bất kỳ một cái tác vụ nào khác ở ngoài màn hình, thì khi mà có tin nhắn Zalo đến thì nó sẽ hiển thị như mình đây. Đấy, nó sẽ có thông báo như thế này, và các bạn chỉ việc bật lên và các bạn xem. Sau đó thì các bạn muốn không xem nữa thì các bạn thu về này này. Đó, các bạn xem nội dung tin nhắn như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn về và các bạn tiếp tục làm những cái công việc khác. Đó thì cái mini chat, bong bóng chat này nó sẽ vẫn ở cái phía màn hình này, khi mà có tin nhắn nó sẽ thông báo đến. Nó rất là tiện. Bây giờ các bạn sẽ thực hiện cho mình các bước như sau nhé. Thì vẫn ở trong cái phần giao diện cá nhân cài đặt của ứng dụng Zalo. Các bạn sẽ chọn cho mình phần bánh răng cài đặt này. Đấy, và đến phần cài đặt các bạn sẽ chọn cho mình cái mục tin nhắn. Đấy, ở ngay cái phần là tiện ích này có cái phần là dùng bong bóng chat. Đó, các bạn nào đang tắt như thế này thì các bạn hãy bật lên nhé. Đấy, khi các bạn bật lên như thế này rồi, khi mà các bạn sử dụng ngoài màn hình giống như mình giới thiệu cho các bạn ban đầu ở trong cái phần tiện ích này ấy, thì các bạn sẽ thấy rằng có cái phần Zalo bong bóng chat nó sẽ hiển thị ở ngoài này. Đấy, thì cũng khá là tiện nhé. Đây, bây giờ mình sẽ thử luôn cho các bạn nhé. Đấy. Đấy, các bạn thấy chưa? Đấy, có một cái phần bong bóng chat nó hiển thị ở ngoài đây này. Đó, mặc dù các bạn không vào Zalo nhưng mà nó vẫn hiển thị ở đây. Các bạn có thể xem tin nhắn bình thường và các bạn trả lời nhé. Các bạn trả lời và sau đó thì các bạn lại thu về. Đấy, để các bạn tiếp tục làm các công việc khác ở ngoài màn hình nhé. Và cái tính năng tiếp theo mình thấy là khá hay và cũng cực kỳ cần thiết khi các bạn sử dụng Zalo ở trên điện thoại. Đó là cái tính năng bảo mật cái tài khoản Zalo của các bạn, đặt mã khóa cho Zalo. Đấy thì các bạn sẽ vẫn chọn cho mình cái mục là cá nhân ở đây nhé. Đấy thì các bạn tiếp theo này, các bạn sẽ chọn cho mình mục là tài khoản và bảo mật ở phía dưới này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn xuống phía dưới ở cái phần mục bảo mật này có cái mục là khóa Zalo. Đấy thì các bạn nhìn đây, như của mình ở đây là hiển thị là đang tắt nhé. Thì bây giờ các bạn sẽ click vào. Đấy, các bạn sẽ bật lên cho mình. Đấy, các bạn hãy bật lên cho mình nhé. Đấy. Và khi mà các bạn chọn bật và các bạn thiết lập một cái mã khóa mới thì các bạn sẽ chọn cho mình cái mật mã ở đây là gồm 4 chữ số nhé. Đấy thì các bạn sẽ chọn cho mình cái mật mã tùy chọn theo cái tùy thích của các bạn, và các bạn phải nhớ cái mã khóa này nhé. Đó thì các bạn sẽ điền cái mã khóa vào. Sau khi các bạn điền vào thì Zalo tiếp tục yêu cầu các bạn là xác nhận lại nhé cái mã khóa đó, thì để các bạn thiết lập thành công. Rồi, đấy, đặt mã khóa thành công. Thì nếu như điện thoại của các bạn có chức năng là mở khóa bằng vân tay hoặc là khuôn mặt thì các bạn cũng có thể chọn nhé. Đấy, như mình đang tắt như này thì các bạn có thể chọn. Các bạn có thể dùng ví dụ như cái máy có Face ID này hoặc là vân tay thì các bạn có thể chọn. Và các bạn sẽ có cái phần là tự động khóa nhé. Đây này, tự động khóa. Ở đây nó có cái tùy chọn là ngay này, khóa ngay nhé, hoặc là sau 5 giây. Đấy, 10 giây, 15, 30 giây thì nó mới khóa. Bình thường các bạn sẽ chọn là ngay. Thì khi mà các bạn vào Zalo nhé, đây mình thử cho các bạn luôn. Mình chọn ngay này. Giờ mình sẽ thoát khỏi này. Đấy, bây giờ mình vào Zalo nhé. Đấy, vào Zalo này. Thì bắt buộc các bạn phải sử dụng cái phần là mật mã khóa hoặc là vân tay hoặc là Face ID và khuôn mặt thì các bạn có thể mở được ứng dụng Zalo nhé. Tiếp theo đó là cái tính năng cập nhật và đồng bộ danh bạ ở trên Zalo. Cái tính năng này thì mình sẽ nói sơ qua như sau. Ví dụ như khi mà các bạn trên danh bạ của các bạn ấy trên điện thoại ấy, có bạn bè nào đang dùng Zalo thì cái phần danh bạ nó sẽ tự động cập nhật và đồng bộ hóa, tức là thêm cái người bạn đó vào trong Zalo của các bạn để các bạn có thể tiện liên lạc nhé. Thì để sử dụng cái tính năng này ấy, thì các bạn sử dụng bật như sau. Các bạn vào cho mình mục cài đặt này. Đấy, bánh răng cài đặt nhé. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho mình cái phần là danh bạ ở đây. Đấy, ở đây thì các bạn sẽ thấy rằng của mình này, đấy, cập nhật danh bạ Zalo ngày mới nhất là ngày 9 tháng 12. Đấy thì các bạn nhé. Đây, các bạn sẽ chọn cho mình cái phần là nếu các bạn đang tắt như thế này. Đấy, cập nhật tự động nhé, tự động cập nhật thì các bạn hãy bật gạt sang nhé để cho nó bật lên như thế này.
vậy là các bạn đã thực hiện cài đặt thành công nhé. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái tính năng đó là ẩn nhật ký của bạn bè. Nếu mà các bạn đang dùng Zalo thì cái nhật ký của các bạn ấy thì nó sẽ giống như cái status, cái bảng tin đấy của bạn bè. Khi các bạn đăng lên cái nhật ký thì các bạn lướt sẽ thấy các cái thông tin và nhật ký khoảnh khắc mà bạn bè đăng. Nhưng mà các bạn lại không muốn xem nhật ký của một số bạn bè, ví dụ như có nhiều người hay đăng thông tin quảng cáo, các bạn không thích những cái thông tin quảng cáo đó hiện lên cái phần nhật ký của các bạn ấy, thì các bạn sẽ chọn như sau. Các bạn sẽ chọn vào mục cá nhân cho mình nhé. Đấy, sau đó thì các bạn sẽ nhấn vào mục cài đặt này. Các bạn sẽ thấy cái mục là nhật ký ở đây. Rồi, và phần cuối có cái phần ẩn khỏi nhật ký, các bạn sẽ click vào. Thì bây giờ để ẩn, đấy, ví dụ như mình là chưa có ai nhé. Đấy, các bạn muốn ẩn cái nhật ký của bạn nào khỏi cái nhật ký của mình ấy, đấy, các bạn không muốn hiện lên cái trang nhật ký của các bạn ấy, thì các bạn sẽ chọn vào cái phần dấu cộng ở đây nhé. Đó thì mình cũng vừa tổng hợp và giới thiệu cho các bạn một số những cái tính năng cũng như là một số cái mẹo hay khi các bạn sử dụng ứng dụng Zalo ở trên tất cả các cái điện thoại và các cái hệ điều hành ở trên điện thoại của các bạn nói chung. Đó thì các bạn hy vọng sẽ áp dụng và nó sẽ có những cái hữu ích và trải nghiệm thật là tốt và mới mẻ đối với các bạn dùng Zalo. Và nếu các bạn thấy video của mình hay, hữu ích thì nhớ ủng hộ mình một nút like video. Đặc biệt những bạn nào lần đầu tiên xem kênh của mình, các bạn ủng hộ mình thêm nút đăng ký kênh và nhấn quả chuông thông báo để các bạn không bỏ lỡ các video của mình ra hàng ngày nhé.